Xin chào tất cả các bạn, từ một quốc đảo nữa ở Thái Bình Dương. Hiện nay mình đang ở thủ đô Apia của Samoa. Đằng sau mình là một hàng phượng rực rỡ rất là tuyệt đẹp và bên cạnh đây là biển Thái Bình Dương. Và bây giờ chúng ta sẽ đi khám phá quốc gia này. Samoa là quốc đảo ở Thái Bình Dương, bao gồm 9 hòn đảo được thành lập bởi những hoạt động của núi lửa. Với dân số khoảng hơn 200.000 người, số người dân Samoa sống ở nước ngoài còn nhiều hơn số người dân sống ở trong nước. Ngoài ra, Samoa luôn nằm trong danh sách các quốc gia có tỷ lệ dân số béo phì cao nhất thế giới. Cũng giống như nhiều quốc gia ở phía nam Thái Bình Dương, ấn tượng đầu tiên các bạn có được khi tới Samoa là đường phố ở đây khá trống trải và thưa thớt. Kể cả vào giờ cao điểm trong ngày, lưu lượng giao thông trên đường phố cũng khá là ít ỏi. Và phương tiện giao thông duy nhất ở đây là ô tô. Ngoài ra các bạn hầu như không thấy bất kỳ một loại phương tiện nào khác ngoài ô tô. Tuy nhiên, khác với các quốc gia khác ở khu vực Nam Thái Bình Dương, thì một ấn tượng khác mà các bạn có được ngay khi tới Samoa là đường phố ở đây rất là sạch sẽ và tươm tất. Có thể dễ nhận thấy là đường phố ở Samoa có được một sự chăm sóc rất là kỹ lưỡng. Có vẻ như vấn đề vệ sinh đường phố ở Samoa cũng được đề cao. Hai bên đường phố hầu như không có rác. Và khi đi lại trong thành phố ở Samoa thì chúng ta có cảm giác như đang ở trong một cái thành phố nào đó ở châu Âu. Rất là sạch sẽ và ấn tượng. Và đây có thể là bí quyết của sự sạch sẽ trên các đường phố ở Samoa. Trước cổng mỗi nhà dân, người ta dựng một cái cột và trên đó có một cái giá để đựng rác. Tất cả mọi người dân đều có trách nhiệm phải đổ rác vào đúng nơi quy định. Ý thức vệ sinh rất cao của người dân Samoa đã khiến những đường phố ở đây có được một cái vẻ bề ngoài rất là sạch sẽ và đẹp mắt. Tuy nhiên, nếu các bạn đến Samoa để tìm cho mình một cái loại hình giải trí nào đó thì khả năng rất cao là các bạn sẽ khá thất vọng. Ví dụ ở đây chỉ có một vài nơi mua bán xổ số và ngay bên cạnh đó là một rạp chiếu phim. Ngoài ra, các bạn không có sự lựa chọn nào khác. Người Samoa rất tự hào về quốc gia mình và quốc kỳ của họ được treo ở khắp nơi. Hiếm có quốc gia nào mà quốc kỳ của nước đó lại được treo khắp mọi nơi trong thành phố với một niềm tự hào lớn. Họ treo quốc kỳ không chỉ ở những nơi công cộng mà còn treo và dán trên xe của mình. Đây không phải là một ngày lễ ở Samoa, là một ngày hết sức bình thường, bởi việc treo cờ đối với người dân Samoa là việc thể hiện cái lòng yêu nước và cái niềm tự hào là người Samoa của mình. Và các bạn có biết rằng Samoa nằm trong top danh sách các quốc gia có tỷ lệ dân số mắc chứng béo phì cao nhất thế giới. Ở đây gần 80% số lượng người lớn là mắc bệnh béo phì. Có nghĩa là cứ 10 người lớn các bạn gặp ngoài đường thì có tới 8 người mắc chứng béo phì. Đây có thể là những hình ảnh đẹp vào mắt bạn đầu tiên khi các bạn tới Samoa. Đó là những người có thân hình khá nặng nề, đặc biệt là phụ nữ. Nhiều khi các bạn có cảm giác là đang lạc vào thế giới của những người béo phì. Cũng không có gì ngạc nhiên vì theo thống kê, ở Samoa có tới 78% số người lớn mắc bệnh béo phì. Nghĩa là ở Samoa, cứ 10 người các bạn gặp ngoài đường thì có tới khoảng 8 người mắc bệnh béo phì. Trái lại với những quan niệm ban đầu, bệnh béo phì ở Samoa không liên quan đến những tiêu chuẩn về sắc đẹp. Nguyên nhân chủ yếu của nó nằm ở chế độ dinh dưỡng và thói quen ăn uống của người dân Samoa. Nếu đi qua các con phố ở thủ đô Apia của Samoa, các bạn cũng có thể thấy được phần nào nguyên nhân gây ra bệnh béo phì trong dân chúng ở Samoa. Ở thủ đô Apia, trong số các cửa hàng thì những nhà hàng và các quán ăn chiếm một phần lớn. Mặc dù trên các con phố có vẻ khá vắng vẻ, tuy nhiên ở các quán ăn thì lúc nào cũng khá là nhộn nhịp và đông đúc. Quán ăn ở đây hầu hết là các quán ăn bán đồ ăn nhanh. Thức ăn có rất nhiều chất dinh dưỡng, ví dụ như chất béo, mỡ, tinh bột. Số lượng các quán ăn bán các loại thịt nướng cũng chiếm một phần đáng kể. Và có vẻ như đây là một trong các loại thức ăn ưa thích nhất của người dân Samoa. Việc ăn uống các loại thức ăn có quá nhiều chất dinh dưỡng một cách thiếu kiểm soát đã dẫn đến tình trạng béo phì trong dân chúng ở Samoa như hiện nay. Trong những năm qua, chính phủ Samoa cũng đã có những cái nỗ lực nhất định để giảm cái tỷ lệ dân số mắc bệnh béo phì ở quốc gia mình. Tuy nhiên, họ không những không đạt được tiến bộ nhất định nào trong cái vấn đề này, mà tỷ lệ những người béo phì ở Samoa
thậm chí còn có xu hướng gia tăng. Đây là một điều rất đáng báo động không chỉ ở Samoa mà còn ở nhiều quốc đảo ở vùng Nam Thái Bình Dương nữa. Tại vì béo phì sẽ mang lại cho người dân những cái rủi ro khá lớn về sức khỏe. For the fat people, because eat a lot of not good food, like to eat. It's the personality from your own identity to make their own choice to make the food they want to eat. The reason why their own choice want to eat you want to make fat, like their own choice they want to make the food. But they didn't want food they help with their body, like the vegetables and fruits. They only need some, like you want some, like big stones. Samoa, different from the other country. Because Samoa really like the meat. Sometimes they didn't want to do their exercise. They didn't want to work. Or they don't have any training in the morning or afternoon. You see, it's too lazy to go to do their exercise. The fat women, they really like to smoke because they really want to become like a skinny one. Because they eat a lot of food like meat, so any food kind of food is more fat. But they really want to smoke because smoke is bad. But they really want to become like a skinny one. Yeah. When I got the fat woman, then I talked to her about how they training to come like me. They tell her to eat healthy food and do their exercise every day. Training his muscles for become fat or skinny. It's okay. It's okay for you. Some of the men, some of the men like the fat, and some they like the skinny. But some nowadays look for the girl that is, have a personalities, professional mind, how they works. It's more important. It all depends of what they eat. Like some people, they have like they eat that much. That's why. That's the only case here in Samoa that they have like really big bodies, obesities. I heard that. I think this is like the top 10 Pacific area that has big obesities. I think we're just enjoying the the food. That's why. I think the other reason, the reason why people in Samoa are getting bigger, like they don't have courage to exercise. And Nói chung đi lại ở Samoa thấy thân phận mình thật là nhỏ nhoi và gầy guộc. Nếu bạn hỏi người Samoa về 3 điều quan trọng nhất trong cuộc sống của họ thì thức ăn đứng ở vị trí thứ 3. Điều đó cũng lý giải phần nào về cái tình trạng béo phì trong dân chúng ở Samoa. Dù ngoại hình của họ có thế nào thì có một điều không thể chối cãi ở Samoa là người dân ở đây cực kỳ hiếu khách, niềm nở, cởi mở và thân thiện. Thiên Chúa giáo được những người truyền giáo mang đến Samoa vào khoảng giữa thế kỷ 19 và ngày nay tôn giáo là một trong những cái nhân tố mà có vai trò quan trọng nhất trong đời sống, trong phong cách sống của người Samoa. Ở đây có rất nhiều nhà thờ thuộc nhiều các nhánh tôn giáo khác nhau. Đây là nhà thờ Công giáo chính ở thủ đô Apia và có thể nói đây cũng là một trong những nhà thờ đẹp nhất về mặt kiến trúc. Sau thức ăn thì tôn giáo đóng vai trò quan trọng thứ hai trong đời sống của người dân Samoa. Ở Samoa có rất nhiều nhà thờ với những nhánh tôn giáo và những tín ngưỡng khác nhau.
Chủ nhật là một ngày đặc biệt với người dân ở đây. Người dân Samoa sẽ gác lại toàn bộ công việc để dành thời gian đi lễ chùa và sau đó là dành thời gian cùng với gia đình mình. Hầu hết các cửa hàng cũng đều đóng cửa vào ngày Chủ nhật ở Samoa. Chúng ta đang đến thăm khu chợ bán nông sản ở thủ đô Apia của Samoa. Giống với các quốc gia ở khu vực Nam Thái Bình Dương khác, thì thức ăn hàng ngày của người dân Samoa là khoai môn, sắn và chuối. Các sản phẩm nông nghiệp ở Samoa cũng đa dạng, không kém bất kỳ một quốc gia nào. Hoa quả ở đây cũng rất đa chủng loại. Và đối với các tín đồ mê hoa quả thì đây quả là một nơi thiên đường. Và có một điều hay ở Samoa là hầu hết tất cả những loại nông sản này đều được trồng ngay tại đất nước này. Samoa không phải là một quốc gia giàu có, do vậy những người dân ở đây cũng sở hữu rất nhiều đất đai để trồng trọt. Nông nghiệp cũng đóng một vai trò quan trọng ở Samoa và chính phủ Samoa cũng khuyến cáo người dân trồng trọt tự cung tự cấp. Và như các bạn thấy cái khung cảnh ở khu chợ bán các loại rau quả và hoa quả ở đây thì lượng khách lưu thông đây cũng khá là ít ỏi. Cũng có thể điều này liên quan đến cái sở thích ăn uống của người dân là họ không thích ăn hoa quả. Do vậy khu chợ này khá là trống vắng. Còn một điều thú vị ở đây nữa là khác với các quốc gia khác ở khu vực Nam Thái Bình Dương mà mình đã đi qua, thì các khu chợ ở Samoa được tổ chức một cách rất là quy củ, ngăn nắp và khá sạch sẽ, chứng tỏ việc tổ chức ở đây cũng được tiến hành khá chu đáo. Ngoài ra Samoa rất nổi tiếng vì ở đây có những cái trang trại trồng cacao rất là nhiều. Đây các bạn thấy những quả cacao được bán ở đây và được đựng trong những cái giỏ rất là đẹp, rất là xinh, làm bằng lá dừa, rất là hay. Hello, friend. Hello. Oh, nice. Và khu chợ này cũng là một cái nơi rất thích hợp để tìm hiểu về cái văn hóa ẩm thực của Samoa. Ở đây các bạn có thể tìm thấy hầu như tất cả các món ăn đặc trưng nhất của quốc gia này. Ví dụ người đàn ông này đang bán một cái loại thức ăn chuối, sắn và khoai môn. Tất cả thức ăn này được nấu hoặc được tẩm với một loại sữa dừa. Người dân ở các quốc gia ở vùng Thái Bình Dương này ăn rất nhiều sữa dừa và tất cả các loại thức ăn hầu như đều có mặt cái loại sữa dừa. Còn đây là loại bánh rất là giống bánh bao của Việt Nam mình. Cái thức ăn mà chúng ta nhìn thấy trong cái chai này chính là cái con hải sâm. Con hải sâm sau khi được cắt ra cho vào chai, được cho các loại gia vị vào rồi bán, và người dân Samoa ăn như thế này, ăn sống như này luôn.
Còn loại thức ăn được gói trong lá dừa này cũng là loại thức ăn rất là phổ biến ở đây. Bên trong này chính là cái rong biển. Rong biển này các bạn có thể ăn luôn trực tiếp như này, hoặc có thể mang về nấu với một loại sữa dừa, tạo nên một món ăn rất là phổ biến, rất là được ưa chuộng bởi người Samoa. Và như đã nói hồi trước thì ở Samoa có rất nhiều các cái đồn điền trồng cacao, do vậy mà cacao ở đây là khá nhiều và khá phổ biến. Cái thứ đen đen mà chúng ta đang thấy ở đựng trong cái cốc này là một loại cacao. Cái hạt cacao sau khi giã nhỏ ra thì người ta sẽ cho đông đặc lại, rồi sau đó thì cho vào một cái khuôn. Sau đó nếu khi muốn uống thì họ chỉ cần bỏ cái này vào nước nóng, rồi nó sẽ tan ra và người ta sẽ uống nó như một loại trà. Một loại thức ăn đường phố nữa cũng rất phổ biến ở Samoa, đó là cái bánh bao được chiên lên và bên trong là nhân thịt gà. Người dân này ăn rất nhiều như một món quà vặt. Loại thức uống màu vàng chúng ta đang nhìn thấy đây chính là làm từ chuối. Chuối được xay nhuyễn ra, sau đó thì trộn với đá và sữa. Ngay bên khu chợ bán đồ nông sản là khu chợ bán các đồ trang trí và thủ công lớn nhất ở Samoa. Ở đây họ bán những đồ vật trang trí mà người dân Samoa dùng trong những ngày lễ hội, ví dụ như các loại vòng cổ, những loại răng nanh của lợn và vô vàn các cái đồ vật trang trí khác rất là sặc sỡ và đẹp mắt. Các lễ hội là một phần không thể thiếu trong đời sống văn hóa của người dân Samoa. Và những đồ vật trang trí được tìm thấy ở đây đều được làm bằng thủ công và không hề có sự can thiệp của máy móc. Khu chợ này có vẻ như hầu như không có một khách du lịch nào. Tuy nhiên, đối với khách du lịch muốn mua đồ về để làm lưu niệm thì các bạn cũng có rất nhiều sự lựa chọn ở đây. Tuy nhiên, khách du lịch thì các bạn ở đây cũng không thiếu sự lựa chọn để có những món quà đẹp mắt nhất và thú vị nhất, đặc trưng nhất của Samoa. Và rất nhiều các sản phẩm ở đây được làm bằng gỗ dừa. Và tại vì dừa đây là một cái loại cây rất là phổ biến. Các loại bát, các đồ lưu niệm, bát bằng dừa, cốc bằng dừa. Đây họ làm cả dầu dừa. Và một cái loại túi rất là đẹp bằng dừa. Còn đây là cái loại khăn được dùng những loại quần để quấn cho đàn ông. Có thể thấy cuộc sống ở Samoa diễn ra một cách khá chậm chạp và phẳng lặng. Và những chiếc xe bus ở Samoa thực sự là những kỳ quan đáng được chiêm ngưỡng, bởi chúng được trang trí những cái mô típ, những cái hình rất là sặc sỡ và đẹp mắt. Tuy nhiên, điều đặc biệt nhất ở những chiếc xe bus này
là khi bạn bước lên xe. Tất cả các xe bus ở đây đều được trang bị một cái loa ở trên đó, và khi xe chạy ý, thì là lái xe sẽ bật loa rất là to, một loại nhạc rất là to như nhạc vũ trường. Khi đi xe các bạn có cảm giác là đang ở trong một cái vũ trường nào đó, nhạc sập sình chứ không phải lên xe bus. Và nếu mà không quen ý, thì là rất là đinh tai nhức óc.